Tây Tiến. Sông Mã xa rồi, Tây Tiến ơi, nhớ về rừng núi, nhớ chơi vơi. Sải khào sương lấp đoạn quân mòn, mượn lát hoa về trong đêm hơi. Dẫm lên khúc khuỷu dốc thăm thẳm, heo hút cột mây súng người trời. Ngàn thước lên cao, ngàn thước xuống, nhà ai pha luôn mưa xa khơi. Anh bạn dãi dầu không bước nữa, gục lên súng mũ bỏ quên đời. Chiều chiều oai linh hát gầm thét, đêm đêm mường hịt cọp treo người. Nhớ ôi Tây Tiến cơm lên khói, Mai Châu mùa em thơm nếp xôi. Doanh trại bừng lên hội đốt hoa, kìa em xiêm áo từ bao giờ. Khẽn lên man điệu nàng e ấp, nhạc về viên trăng xây hồn thơ. Người đi châu mộc chiều sương ấy, có thấy hồn lau nẻo bến bờ, có nhớ dáng người trên độc mộc, trôi dọc nước lũ hoa đong đưa. Tây Tiến đoạt binh không mọc tóc, quân xanh màu lá giữ oai hùng. Mắt chừng gửi mộng qua biên giới, đêm mơ Hà Nội dáng kiều thơm. Rải rác biên cương mộ viễn xứ, chiến trường đi chẳng tiếc đời xanh. Áo bào thay chiếu anh về đất, sông Mã gầm lên khúc độc hành. Tây Tiến người đi không hẹn ước, được lên thăm thẳm một chia vui. Ai lên Tây Tiến mùa xuân ấy, hồn về sầm nữ chẳng về xuôi. Việt Bắc. Mình về, mình có nhớ ta, 15 năm ấy thiết tha mặn nồng. Mình về, mình có nhớ không, nhìn cây nhớ núi, nhìn sông nhớ nguồn. Tiếng ai tha thiết bên cồn, bâng khuâng trong dạ bồn chồn bước đi. Áo chàng đưa bụi phân ly, cầm tay nhau biết nói gì hôm nay. Mình đi có nhớ những ngày mưa nguồn suối lũ, những mây cùng mù. Mình về có nhớ chiến khu, miếng cơm chấm muối, mối thù nặng vai. Mình về rừng núi nhớ ai, tráng bùi để rụng, măng mai để già. Mình đi có nhớ những nhà hát hiu lau xám, đậm đà lòng son. Mình về còn nhớ núi non, nhớ khi kháng Nhật thủa còn Việt Minh. Mình đi mình có nhớ mình, tân trào hồng thái, mái đỉnh cây đa. Ta với mình với ta, lòng ta sau trước mặn mà đinh ninh. Mình đi mình lại nhớ mình, nguồn bao nhiêu nước, nghĩa tình bấy nhiêu. Nhớ gì như nhớ người yêu, trăng lên đầu núi, nắng chiều, lưng nương. Nhớ từng bản khói cùng sương, sớm khuya bếp lửa, người thương đi về. Nhớ từng rừng nứa bờ tre, ngòi kia sông đáy, suối lê vơi đầy. Ta đi ta nhớ những ngày, mình đây ta đó, đắng cay ngọt bùi. Thương nhau chia cổ sắm lùi, bát cơm xẻ nửa, chân xuôi đắp cùng. Nhớ người mẹ nắng cháy lưng, điệu con lên rẫy đẻ từng bắp ngô. Nhớ sao lớp học y tờ, đồng khuya đốt sáng những giờ liên hoan. Nhớ sao ngày tháng cơ quan, gian nan đời vẫn ca vang núi đèo. Nhớ sao tiếng mõ rừng chiều, chảy đêm nệ cối đều đều xuống xa. Ta về mình có nhớ ta, ta về ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh sao rải thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đan nón chút từng sợi giang. Ve kêu rừng phách đổ vàng, nhớ cô em gái hái măng một mình. Rừng thu trăng rọi hòa bình, nhớ ai tiếng hát âm tình thủy chung. Nhớ khi giặc đến giặc lùng, rừng cây núi đá ta cùng đánh tây. Núi răng thành lũy sắp dày, rừng che bộ đội, rừng vây quân thù. Mênh mông bốn mặt sương mù, đất trời ta cả chiến khu một lòng.
Ai về ai có nhớ không? Ta về ta nhớ phủ thông đèo giàng, nhớ sông Lô, nhớ phố Ràng, nhớ tự Cao Lạc, nhớ sang Nhị Hà. Những đường Việt Bắc của ta, đêm đêm rầm rập như là đất rung. Quân đi điệp điệp trùng trùng, ánh sao đầu súng bạn cùng mũ nan. Dân công đỏ đốt từng đoàn, bước chân nát đá muôn tàn lửa bay. Nghìn đêm thăm thẳm sương dày, đèn pha bật sáng như ngày mai lên. Tin vui chiến thắng trong miền, hòa bình Tây Bắc Điện Biên vui về. Vui từ Đồng Tháp An Khê, vui lên Việt Bắc đèo Re núi Hồng. Ai về ai có nhớ không? Ngọn cờ đỏ thắm gió lồng cửa hang, nắng trưa rực rỡ sao vàng. Trung ương chính phủ luận bàn việc công, điều quân chiến dịch thu đông, nông thôn phát động giao thông mở đường, giữ đê phòng hạn thu lương, gửi giao miền ngược thêm trường các khu. Ở đâu u ám quân thù, nhìn lên Việt Bắc cụ Hồ sáng soi. Ở đâu đau đớn giống đòi, trông về Việt Bắc mà nuôi chí bền. 15 năm ấy ai quên, quê hương cách mạng dựng nên Cộng Hòa. Mình về mình lại nhớ ta, mái đình Hồng Thái, cây đa Tân Trào. Đất nước. Khi ta lớn lên, đất nước đã có rồi. Đất nước có trong những cái ngày xưa, mẹ thường hay kể. Đất nước bắt đầu với miếng trầu bây giờ bà ăn. Đất nước lớn lên khi dân mình được trồng tre mà đánh giặc. Tóc mẹ thì bấm sau đầu, cha mẹ thương nhau bằng gừng cay muối mặn. Cái kèo phải cột thành tên, hạt gạo phải một nắng hai sương, tay giã dần sàng. Đất nước có từ ngày đó. Đất là nơi anh đến trường, nước là nơi em tắm. Đất nước là nơi ta hò hẹn, đất nước là nơi em đánh rơi chiếc khăn trong nỗi nhớ thầm. Đất là nơi con chim phượng hoàng bay về hòn núi bạc. Nước là nơi con cá ngư ông móng nước biển khơi. Thời gian đẳng đẵng, không gian mênh mông. Đất nước là nơi dân mình đoàn tụ. Đất là nơi chim về, nước là nơi rồng ở. Lạc Long Quân và Âu Cơ đẻ ra đồng bào ta trong bọc trứng. Những ai đã khuất, những ai bây giờ yêu nhau và sinh con đẻ cái, gánh vác phần người đi trước để lại, dặn dò con cháu chuyện mai sau. Hàng năm ăn đâu, làm đâu, cũng biết cúi đầu nhớ ngày giỗ tổ. Trong anh và em hôm nay đều có một vật đất nước. Khi hai đứa cầm tay, đất nước trong chúng ta hài hòa nồng thắm. Khi chúng ta cầm tay mọi người, đất nước vẹn tròn to lớn. Mai này con ta lớn lên, con sẽ mang đất nước đi xa, đến tháng ngày mơ mộng. Em ơi em, đất nước là móng xương của mình, phải biết gắn bó và san sẻ, phải biết hóa thân cho dáng hình xứ sở, làm nên đất nước muôn đời. Những người vợ nhớ chồng còn góp cho đất nước những núi vọng phương. Cặp vợ chồng yêu nhau góp nên hòn chống mái. Gót ngựa của thánh gióng đi qua còn trong ao đầm để lại. 99 con voi góp mình dựng đất tổ hùng vương. Những con rồng nằm im góp giọng sông xanh thẳm. Người học trò nghèo góp cho đất nước mình núi bút non miên. Còn góp con gà quê hương cùng góp cho Hạ Long thành thắng cảnh. Những người dân nào đã góp tên ông Đốc, ông Trang, bà Đen, bà Điểm. Và ở đầu trên khắp ruộng đồng gò bái, chẳng bằng một dáng hình, một ao ước, một lối sống ông cha. Ôi đất nước sau 4.000 năm đi đâu ta cũng thấy, những cuộc đời đã hóa nối sông ta. Em ơi em, hãy nhìn rất xa, vào 4.000 năm đất nước, năm tháng nào cũng người người lớp lớp, con gái con trai bằng tuổi chúng ta, cần cù làm lụng. Khi có giặc người con trai ra trận,
người con gái trở về nuôi cái cùng con. Ngày giặc đến nhà thì đàn bà cũng đánh. Nhiều người đã trở thành anh hùng, nhiều anh hùng cả anh và em đều nhớ. Nhưng em biết không, có biết bao người con gái, con trai trong 4.000 lớp người giống ta lứa tuổi. Họ đã sống và chết, giản dị và bình tâm. Không ai nhớ mặt đặt tên, nhưng họ đã lập ra đất nước. Họ giữ và truyền cho ta hạn lúa ta trồng. Họ truyền lửa cho mỗi nhà, tựa họ than qua con cuối. Họ truyền giọng điệu mình cho con tập nói. Họ gánh theo tên xã, tên làng trong mỗi chuyến di dân. Họ đắp đập đe bờ cho người sau trồng cây hái trái. Có ngoại xâm thì chống ngoại xâm, có nội thù thì vụt lên đánh bại, để đất nước này là đất nước nhân dân, đất nước của nhân dân, đất nước của ca dao thần thoại. Dạy anh biết yêu em từ thuở trong nôi, biết quý câu cầm vàng những ngày lặn lội, biết trồng tre đợi ngày thành gậy, đi trả thù mà không sợ dài lâu. Ôi những dòng sông bắt nước từ đâu, mà khi về đất nước mình thì bắt lên câu hát. Người đến hát khi chèo đò, kéo thuyền, vượt thác, ngựa trăm màu, trên trăm dáng sông xuôi. Sóng dữ dội và dịu êm, ồn ào và lặng lẽ, sông không hiểu nổi mình, sóng tìm ra tận bề. Ôi con sóng ngày xưa và ngày sau vẫn thế, nỗi khát vọng tình yêu bồi hồi trong ngực trẻ. Trước muôn trùng sóng bề, em nghĩ về anh em. Em nghĩ về biển lớn, từ nơi nào sóng lên. Sóng bắt đầu từ gió, gió bắt đầu từ đâu. Em cũng không biết nữa, khi nào ta yêu nhau. Con sóng dưới lọc sâu, con sóng trên mặt nước. Ôi con sóng nhớ bờ, ngày đêm không ngủ được. Lòng em nhớ đến anh, cả trong mơ còn thức. Dẫu xuôi về phương Bắc, dẫu ngược về phương Nam, nơi nào em cũng nghĩ hướng về anh một phương. Ở ngoài kia đại dương, trăng nhị con sóng đó, con nào chẳng tới bờ, dù muôn vời cách trở. Cuộc đời tuy dài thế, năm tháng vẫn đi qua, nhiều biển kia dẫu rộng, mây vẫn bay về xa. Làm sao được tan ra, thành trong con sóng nhỏ, giữa biển lớn tình yêu, để ngàn năm còn đủ. Đàn guitar của Loka. Những tiếng đàn bọt nước, Tây Ban Nha áo tròn đỏ gắt, lila, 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 đi lang thang về miền đơn độc, với vầng trăng chánh choáng, trên yên ngựa mỏi mòn. Tây Ban Nha hát nghêu ngao, bỗng kinh hoàng, áo tròn bê bết đỏ, Loka bị điệu về bãi bắn, chẳng đi như người mộng du. Tiếng guitar nâu, bầu trời cô gái ấy, tiếng guitar lá xanh biết mấy, tiếng guitar tròn bọt nước vỡ tan, tiếng guitar ròng ròng máu chảy. Không ai chôn cất tiếng đàn như cỏ mọc hoang, giọt nước mắt vỡ trăng, long lanh trong đáy giếng. Đường chỉ tay đã đứt, dòng sông rộng vô cùng, Loka bơi sang ngang trên chiếc guitar màu bạc. Chàng ném lá bùa cô gái di gan vào xoáy nước, chàng ném trái tim mình vào lặng im bất chợt. Lila, lila, lila.